Chào các bạn. Hôm nay các bạn cùng mình sửa cái cục sạc điện thoại ra điện dòng rất là yếu. Nó ra 5V nhưng mà khi sạc thì nó xuống còn cả 4V mấy à. Nói chung là không đủ để sạc cho một cái cục điện thoại. Bây giờ mình sẽ test thử cho các bạn xem. Đầu tiên là mình cắm cái này vào. Và sau đó mình cắm cái đồng hồ đo mình tự chế này các bạn, để kiểm tra nó bao nhiêu vôn. Và nó đang đỏ là 5,1V các bạn này. Rồi mình lấy cái điện thoại cắm vào. Rồi các bạn cùng theo dõi này, nó có sạc được không các bạn này. Đó, nó bây giờ nó còn 4,6 và dòng sạc là 0,27. Đó, điện thoại nó bảo đang sạc đó các bạn. Nó cứ chớp về đó. Có cái đồng hồ này các bạn kiểm tra rất là thoải mái luôn này. Khi sạc là nó bị yếu vốn liền này. Dòng thì chớp. Nói chung là nguồn 5V của cục sạc này là không đủ chuẩn để sạc. Lúc có tải là nó bị sụt áp. Bây giờ chúng ta sẽ cùng sửa các bạn nha. Ở đằng sau này các bạn lôi cái này ra là các bạn sẽ có kiểm soát được dòng sạc các bạn. Các bạn gắn vào thì nó sẽ sạc các bạn. Đấy, rất đơn giản. Và khi sạc thì cái này bị lỗi sụt áp. Bây giờ riêng cái này á, là các bạn có thể xem cuối video. Các bạn thích thì các bạn làm theo. Mình có hướng dẫn chi tiết cụ thể cách làm các bạn nha. Rất đơn giản. Chỉ tốn 20k để làm cái này thôi. Bây giờ chúng ta cùng mở cái này ra để sửa nha. Sau khi các bạn mở được cái nắp dưới này rồi, các bạn nhẹ nhàng kéo ra. Dùng tay tách rời hai cái bo riêng biệt cho dễ nhìn và dễ tiến hành sửa chữa. Ở đây các bạn quan sát, các bạn có thể hiểu ngay được rằng là cái phích này là cắm điện 220V AC. 2 dây này vào đây để chuyển đổi điện 220V AC thành DC 5V. Và bên cái bo này là DC 5V sau khi đã được chuyển đổi. Đưa ra cái cổng để sạc cho điện thoại. Các bạn quan sát kỹ. Mình chiếu cho các bạn xem kỹ tí nha. Rất gọn nhẹ các bạn á. Thật là tài tình. Bây giờ mình sẽ dùng máy hàn các bạn. Nhả cái tụ 4.7 microfarad 400V là tụ lọc nguồn chính của nó ra. Kiểm tra bên dưới cái chân của nó xem có bị mục không, có dấu hiệu bị hỏng không. Ra rồi các bạn. Đúng như dự kiến các bạn. Mục rồi các bạn ơi. Rung chân luôn rồi nè. Mình hàn ra là nó rớt luôn các bạn nha. Đúng chính xác nó hỏng đó các bạn. Và ngay vị trí mình hàn các bạn này, mục luôn các bạn này. Chắc chắn hỏng ở đây rồi các bạn nha. Bây giờ việc còn lại chỉ là thay một cái tụ giống như nó. Đây mình là chuẩn bị sẵn một cái tụ. Các bạn đọc nha. 4.7 microfarad 400V thay vào. Rồi vì còn lại là mình chỉ thay vào thôi các bạn nha. Như vậy là xong. Trước khi thay mình sẽ vệ sinh ở đây thật sạch sẽ. Đã hang tù thay thế rồi các bạn. Đúng tù, đúng âm dương. Và kiểm tra rất kỹ trước khi là mình test thử. Bây giờ mình sẽ để như vậy test luôn các bạn á, cho các bạn thấy là nó kết quả như thế nào luôn. Tư thế đã sẵn sàng các bạn. Mình sẽ cắm cái điện 220 này vào. Cẩn thận các bạn nha. Rồi đèn đã đỏ 5.1V. Bây giờ sạc là 0.83. Rất ổn định. Không có dấu hiệu chớp nháy các bạn nha. Không có dấu hiệu chớp nháy. Rõ ràng bây giờ mình tháo cái
dây sạc ra, nó không bị ảnh hưởng gì cả các bạn nha. Như vậy là thắng lợi nha. Thôi mình cũng sẽ lắp vào cẩn thận, để như vậy nó hơi bị nguy hiểm. Đã lắp lại và test tốt rồi các bạn, dòng rất là ổn định này. Vậy là thành công rực rỡ các bạn ơi. Qua đây mình có thể là khẳng định là sửa một cái cục sạc iPhone mà bị lỗi nguồn ra yếu chập chờn không đủ 5V khi sạc thì rất đơn giản, chỉ là thay cái tủ lọc nguồn này thôi các bạn nha. Thay tủ lọc nguồn 4.7 400V này thôi các bạn nha. Và các bạn gặp cái lỗi này thì lập tức làm giống như mình là thành công các bạn nha. Còn các bạn nào muốn làm cái đồng hồ này để có thể quản lý được cái dòng sạc này thì các bạn tiếp tục xem đoạn cuối nha, để các bạn biết được cái cách làm và mình sẽ giới thiệu chi tiết cụ thể cho các bạn cùng làm. Chúc các bạn làm thành công nha. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bây giờ mình hướng dẫn các bạn làm cái đồng hồ này. Chủ yếu là mình muốn các bạn có biết cách để cấu được cái đồng hồ này sử dụng như thế nào. Còn cái hình dạng này á, là các bạn tự làm, tự nghĩ ra các bạn nhé. Như mình là đồng hồ nằm ở đây, hai cái cọc điện để xuất ra mắc song song với cái cổng sạc này. Có cái này cũng được, không cũng được, các bạn chỉ cần một cái cọc sạc này là được. Có bạn thích thì làm hai cái cổng sạc này các bạn nha. Còn cái chân cắm này là để cắm vào các cái cục sạc điện thoại, cắm vào đây chẳng hạn các bạn, cắm vào đây các bạn nhé. Như vậy là kiểm tra rất là dễ dàng các bạn ơi. Bây giờ bắt đầu làm các bạn nha. Các bạn, mình sẽ cắm cái này vào cho các bạn thấy là ở đây mình đã cấu giấy rồi. Đồng hồ đã đỏ các bạn ơi. Tất cả đồng hồ đã đỏ các bạn nhé. Mình sẽ giải thích chi tiết một chút các bạn nè. Ở đây là cục sạc iPhone. Đây là một cái giấy sạc mình đã cắt ra, chỉ lấy 2 sợi màu đỏ và màu đen. Còn 2 sợi màu xanh và màu trắng mình cắt bỏ không cần. Sợi màu đỏ này là đại diện của 5V, thì mình cấu vào dây màu đỏ và màu vàng của cái bảng đồng hồ này các bạn. Các bạn hãy nhìn kỹ nhé. Còn dây màu đen thì cấu vào dây màu đen lớn và dây màu đen nhỏ của cái bảng đồng hồ này. Mình tách ra cho các bạn nhìn rõ này. Bảng đồng hồ này còn là duy nhất dây màu đỏ thì sẽ đi ra cái chân âm của cái cục sạc điện thoại. Cục sạc này các bạn lấy ở đâu? Các bạn lấy ở trong những cái cục sạc điện thoại cũ hỏng, các bạn đập lấy ra. Nhớ là khi tháo các bạn phải giữ cả cái chân này đầy đủ. 4 chân này phải giữ đầy đủ các bạn nha. Còn chân dương của cái cục sạc, cổng sạc này thì các bạn hàng vào dương của cái dây sạc 5V. Rồi thật vả, chỉ có vậy, đơn giản quá các bạn ơi. Giờ mình sẽ cắm cái sạc này vào là xong. Tất cả chỉ có vậy thôi các bạn nhé. Cắm vào các bạn này. Vốn giảm xuống 4.7 vì dây mình cấu nhỏ quá và dòng đã tăng 0,7A. Để cái bảng đồng hồ này không báo tụt áp thì các bạn cấu những cái dây này thật lớn các bạn nhé, và cắt ngắn những cái dây này lại. Mình sẽ để như thế này để các bạn thấy là rất dễ dàng làm các bạn nha. Và các bạn sau khi nhìn cái này rồi các bạn hãy tự mình cấu lấy, chứ mình không cần đưa phải sơ đồ đâu các bạn nha. Và mình sẽ tháo hai cái này ra để các bạn nhìn kỹ hơn một chút, rất dễ dàng hơn này. Đấy, rút cái này ra. Với tư thế này các bạn sẽ làm được ngay.
Video xin dừng ở đây các bạn. Chúc các bạn làm thành công. Mình xin một like, một subscribe để ủng hộ kênh có tương lai phát triển các bạn nha. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại.